Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm tôm rang mặn ngọt nha các bạn. Cách chế biến tôm đơn giản nhưng hiệu quả, rất phù hợp cho bữa cơm thường ngày của gia đình. Thành phẩm tôm ngon, bóng bẩy với vị mặn ngọt đậm đà, kích thích vị giác. Ăn với cơm là hết sảy luôn nha. Sau khi xem xong video này, ai ít vào bếp cũng sẽ làm thành công từ lần đầu. Nếu hôm nay đi chợ có đi ngang qua hàng tôm, các bạn nhớ ghé mua một ít về thực hiện ngay món này cho gia đình thưởng thức nha. Nào chúng ta cùng vào bếp để thực hiện ngay thôi. Mời các bạn xem qua vài nguyên liệu đơn giản để chúng ta thực hiện món này. Bây giờ mình sơ chế tôm nha. Mình dùng kéo nè, cắt bỏ đi phần đầu tôm. Lấy bỏ đi chất bẩn ở đầu tôm nè. Cắt bỏ đi phần chân tôm luôn. Dùng tăm nhọn khơi vào cái đốt thứ hai để lấy chỉ đen. Như vậy nè các bạn. Nếu đứt thì mình khơi đốt dưới để lấy cho hết nha. Phần vỏ tôm và đuôi tôm mình giữ lại cho đẹp nha. Các bạn có thể lột vỏ tùy thích. Mình làm xong rồi nè. Mình cho muối vào khoảng 2 muỗng canh đó các bạn. Ngâm tôm trong 5 phút ha. Rồi rửa lại cho sạch. Sau đó mình sẽ cho rượu trắng khoảng 4 muỗng canh. Mình cho vào rửa tôm một lần nữa cho nó bám đi mùi tanh ha. Rồi mình rửa lại với nước một lần nữa là xong. Nếu tôm giữ đông lạnh các bạn nhớ sơ chế kỹ như vậy để cho món ăn mình được thơm ngon hơn nha. Tôm đã ráo nước rồi, mình cho qua tô để ướp luôn nè. Cho vào 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Các bạn sử dụng loại hạt nêm nào cũng được ha. Cho 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột hành, 1 muỗng cà phê bột tỏi. Bạn có thể thay thế bằng hành và tỏi băm cũng được nha. Tiếp theo là 1 muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng canh rượu nấu ăn để cho thơm ha. Nếu không có, bạn có thể dùng nửa muỗng canh rượu trắng nha. Trộn đều lên và để ướp trong 10 phút cho tôm thấm ha. Còn nếu mà không có thời gian, các bạn đem rim liền cũng được. Tỏi này tép to như vậy nè, mình sử dụng 4 đến 5 tép ha. Cắt nhỏ ra rồi sau đó băm nhỏ ra. Bạn nào thích ăn cay thì mình cho thêm vài trái ớt băm vào. Hành lá này thì mình cắt nhỏ ra một ít nữa. Vậy là xong rồi đó các bạn. Tiếp theo mình sẽ pha sốt để rang tôm, gồm có 2 muỗng canh đường nè, 2 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Nếu mà bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. Thêm 1 muỗng canh nước nữa. Khuấy lên cho nó tan đường. Bước cuối chúng ta rang tôm nữa là xong. Cho vào chảo 4 muỗng canh dầu nè. Tiếp theo cho tỏi băm vào chảo và phi lên cho thơm. Các bạn nhớ để lửa nhỏ thôi để tỏi không bị cháy ha. Cũng không cần phải phi vàng đâu nha. Khi mà tỏi bắt đầu hơi chuyển màu thì mình cho tôm vào ngay. Xào tôm lên. Lúc này mình cho lửa thật lớn cho tôm nhanh chín ha. Đồng thời vỏ tôm được giòn nha các bạn. Rồi mình cứ xào như vậy khoảng từ 5 đến 6 phút. Khi thấy phần vỏ tôm chuyển màu đỏ cam đều hết như vậy nè, thì mình tiếp tục cho sốt nước mắm đường lúc nãy đã chuẩn bị mình cho vào. Lúc này các bạn hạ xuống lửa vừa thôi ha. Trộn đều lên cho sốt gia vị từ từ ngấm vào thịt tôm nha. Tôm này có gạch nên lên màu đẹp quá các bạn.
Nếu các bạn sử dụng tôm đất nhỏ hơn, loại tôm nước ngọt thì sẽ có màu nhạt hơn. Các bạn có thể sử dụng thêm màu dầu điều cho đẹp nha. Mình rang đến khi nước sốt và nước ở trong tôm nó cạn bớt đi. Rồi mình hạ lửa thật nhỏ. Thỉnh thoảng trộn đều lên cho gia vị rút hết vào tôm nha. Như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp luôn ha. Rắc thêm một ít hành lá cho hấp dẫn nè. Cho thêm chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Thời gian hoàn thành món ăn này rất nhanh. Khoảng 15 phút là bạn đã có ngay món ăn cho cả nhà rồi. Mình gấp tôm ra đĩa nè. Và trang trí cho đẹp nha. Tuy món ăn đơn giản nhưng mình trang trí thêm xíu cũng sẽ tăng phần hấp dẫn. Mình dùng nha, mời các bạn. Thịt tôm ngọt, vỏ giòn giòn, thơm mùi nước mắm đặc trưng cùng gia vị. Vị mặn ngọt vừa vặn, kích thích vị giác, rất là đưa cơm luôn. Công thức này của mình vừa ăn với cơm luôn nha, không cần chấm thêm nước chấm đâu. Có thể dùng kèm với dưa leo và cà chua đều ngon. Món này mà ăn kèm thêm tô canh rau, canh chua hoặc canh khoai mỡ, rất thú vị luôn nha. Làm nhiều các bạn có thể bảo quản tủ lạnh nè. Vài ngày sau mình ăn vẫn thơm ngon. Khi ăn nhớ quay trong lò vi sóng khoảng 2 phút nha. Chúc các bạn thành công với món tôm rim mặn ngọt. Nếu thích nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký để xem những chia sẻ mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.